là phá hoại, chỉ vì một miếng ăn mà chặt cả cái cây, phá hoại rừng, phá hoại thiên nhiên. Cách đây vài tháng em có đăng một video đi lấy củ đao về ăn thì có quá nhiều bạn vào chửi luôn. Không biết là hàng ngày các bạn ăn gì nữa. Hôm nay lại cùng em leo núi tìm củ đao nhé mọi người ơi. 1 giờ chiều lôi nhau đi lên núi để tìm củ đao. Thời tiết ở chỗ em thì hôm nay khá là oi bức. 1 giờ trưa thì em và chị dâu đi lên núi để tìm củ đao. Giờ phải đi vòng qua vách đá này để lên tít ngọn núi kia thì mới có cây đao mọc. Ở đây có cái quả sừng trâu này mọi người ạ. Đây này. Quả này thì tiếng Tây ở chỗ em gọi là phác lín. Đây em bóc vào trong cho mọi người xem nhé. Quả này thì cũng sắp già rồi. Nếu quả còn non thì hạt có màu trắng sữa, còn quả già rồi thì hạt sẽ màu đen. Cái hạt này cứng quá rồi, ăn không ngon đâu. Cái lúc mà nó còn non non ấy, nó như sữa luôn ấy. Loại quả này thì ở chỗ em cứ chờ khi nào quả già, vỏ tách hết ra thì mới đi lấy hạt về để rang ăn. Ăn bùi bùi thơm thơm như lạc ấy mọi người ạ. Đến đoạn đường này thì bị chị dâu bỏ lại phía sau rồi mọi người ạ. Chị ấy đi rừng khỏe hơn nên chắc là giờ sắp lấy được một củ rồi đấy. Lên đến nơi rồi mọi người ạ. Một cây đao rất là to. Mỗi tội là cái này, cái chỗ vực này nguy hiểm lắm. Đây, vách đá ở ngay đây rồi. Lên đến nơi thì quá là mệt, em phải ngồi nghỉ một lúc đã rồi mới lấy được. Mọi khi đi rừng là em hay mang theo chai 1 lít trà mát gan, nhưng mà hôm nay phải mang đi nhiều hơn. Tại vì hôm nay thời tiết quá là oi bức luôn, chắc là trời sắp mưa to rồi. Trên chỗ em thì mùa này có rất là nhiều loại hoa quả ăn vào nóng bụng nên là ngày nào em cũng phải đun uống. Nhất là ăn quả dâu da rừng ấy mọi người ạ. Ăn vài quả thôi là bụng nóng ran lên luôn. Lên đến đây thì em thấy cây to này, gọi mãi thì chị dâu ở tít trên đỉnh núi kia bảo là sức em yếu hơn thì để em lấy cây này. Đang chặt thì chị còn xuống ngó ngó xem là em có lấy được không đây này. Cây này thì cũng khá là to, mọc ở ngay vách đá nên là lấy khó quá. Chặt chưa được 1/3 đã uống hết gần chai nước rồi đấy mọi người ạ, vì mệt quá. Chưa hết một cây hết sừ chai nước. Hôm nay là em đi lấy củ đao gửi cho một chị ở bên Thái Nguyên. Chị ấy bảo em lấy cho 3 củ đao và 1 cân cỏ máu. Nhưng mà tháng trước thì ở chỗ em mưa cả tháng nên là không đi lấy được. Trời mưa thì những vách đá như này mọc nhiều rêu trơn trượt lắm. Mấy hôm nay thì nắng khá to nên là em mới rủ chị dâu đi lên đây để lấy. Quay lại những câu nói ở đầu video. Từ hồi trước Tết Nguyên đán thì em có quay một video đi lấy củ đao này về ăn. Thì có rất nhiều bạn vào bình luận chỉ trích là chỉ vì một miếng ăn thôi mà cũng chặt cả cái cây, phá hoại rừng và phá hoại thiên nhiên. Nói thật sự là người ở trên miền núi chúng em biết ăn cây đao này từ mấy trăm năm nay rồi, nhưng mà em cũng chưa thấy nó tuyệt chủng. Cây đao này thì các cụ ở chỗ em gọi là cây cứu đói. Tại vì ngày xưa không có nhiều cơm gạo thì hầu như toàn phải ăn cơm độn với lại cây đao này thôi. Đấy khá là khó mọi người ạ. Tại vì đây này, nó có những cái cây que này như kiểu là 2 bàn tay ấy, ôm như thế này. Phan này là không biết là có lấy được không đây. Có nghĩa là em quên mất là phải chặt cái tán ở bên trên đi. Nó tự nhiên là nhiều lá quá, nó đổ mất rồi. Giờ mà rơi xuống vực là mất ăn. Vì cây đao này cũng khá là cao nên là lúc nãy em quên mất là phải chặt tán lá ở trên đi. Gọi là cây cứu đói thôi, nhưng mà mọi người đừng ăn cây này lúc đói nha, sẽ dễ cồn cào ruột lắm đấy. Còn đúng một cành thôi, bây giờ là phải ôm được nó vào đây đã. Mòn men mãi không biết là có lấy được củ này không đây mọi người ạ. Đã ở cái chỗ khó lấy rồi mà lại còn nhiều kiến nữa chứ. Những người lớn tuổi ở chỗ em bảo là ngày xưa thì ăn hết cả cây luôn, không phải là ăn mỗi ngọn như bây giờ đâu. Ngọn thì lấy về nấu canh, còn cái thân cây già thì lấy về băm, sau đó thì giã cho thật nhuyễn, sau đó thì hòa với nước, lọc lấy nguyên cái phần nước thôi, để qua đêm hôm sau sẽ có tinh bột lắng ở dưới chậu. Lấy phần tinh bột đó trộn với gạo để nấu lên thành cơm ăn. Vì thế mới được gọi là củ cứu đói đấy. Mà củ lúc nãy thì rơi xuống dưới núi rồi mọi người ạ. Bây giờ là em đang lấy củ thứ 2 rồi đấy. Củ thứ 2 nha mọi người. Cả trăm cây đao mọc ở trên núi thì chắc chỉ có vài cây là mọc ở những chỗ có thể lấy được thôi. Với lại là đi lấy rất là mệt và khó nữa, nên là cả năm chúng em cũng chỉ được ăn 1-2 lần. Là cái củ được lấy đầu tiên nhưng mà lại thành là cuối cùng mọi người ạ. Tại vì nó rơi từ trên kia xuống. Mọi người xem video cứ hay nói là bây giờ có còn đói khổ gì nữa đâu mà suốt ngày đi lấy cây ở trên rừng về ăn. Công nhận là cuộc sống bây giờ cũng bớt khó khăn hơn ngày xưa nhiều rồi. Nhưng mà lâu lâu chúng em vẫn cứ lên núi để lấy về để cải thiện bữa ăn. Ở miền núi thì bao đời nay vẫn cứ bám rừng bám núi mà sống thôi, nên là người dân cũng biết cách khai thác như nào cho hợp lý. Vào rừng hái rau, hái thảo dược, lâu lâu đi rừng gặp củ đao nào mọc ở nơi dễ lấy thì mọi người mới chặt về ăn thôi. Nếu ăn thực vật như thế cũng là tàn ác thì không biết là ăn gì nữa mọi người ạ. Tại vì ở đây có rất ít công việc có thể kiếm ra nhiều tiền, và để tiết kiệm chi phí sinh hoạt thì mọi người hay tự đi tìm đồ tự nhiên về ăn như này, đỡ mất nhiều tiền mua rau, mua thịt. Nói đến đây thì chắc nhiều người sẽ lại bảo là nếu mà ở trên miền núi không có công ăn việc làm như thế thì tại sao không xuống thành phố mà làm việc đi. Nghĩ thì nó đơn giản lắm nhưng mà không hề dễ dàng gì đâu. Những người trẻ trẻ như chúng em thì còn được đi học, còn biết chữ và biết tiếng phổ thông. Còn những thế hệ 7X, 6X như là bố mẹ và ông bà của em ý, một phần cũng không biết tiếng phổ thông đâu mọi người ạ. Mọi người đừng có hỏi em mua đấy nha. Ui, vừa tìm khó, vừa lấy khó, cực kỳ là mệt luôn. Chị Hiền lấy củ đao này thì cũng dặn em được cả tháng rồi,
Nhưng mà củ đao thì toàn mọc ở những nơi khó lấy. May mắn là chị dâu em hay đi rừng ấy, phát hiện ra ngọn núi này mọc tận 4 cây ở gần nhau. Ở trên vách đá thì mọc nhiều lắm, mọc san sát luôn, nhưng mà không thể nào lấy được đâu mọi người ạ. Những cây mà mọc ở vách đá khi nào cây già đi, ra những chùm quả sai chĩu, rồi quả cũng lại già đi và rơi rụng xuống dưới chân núi, mọc lên những cây con thì đời con cháu lại được ăn mọi người ạ. Chị khách thì dặn lấy 3 củ thôi, còn một củ cuối cùng này thì lát nữa em và chị dâu sẽ bổ đôi ra và chia nhau. Ta xong đi về thôi.